xem nha. DC70 nha các bạn ơi. DC70 Thái các bạn ơi, hôm nay cắt đặc biệt là các bạn xem nè. Cắt lúa sập á. Quá trời. Bạn giờ miếng đất nó sập nè. Thấy không các bạn? Quá trời sập luôn. Không còn một chỗ luôn. Đập con lỗ rồi các bạn ơi. Lỗ hết đất luôn. Quá dữ vậy chưa? Các bạn thấy không? Xe chạy kỹ lắm các bạn ơi, chạy không thấy sót lúa luôn á. Quá đã. Hai cây các bạn ơi, cây 60 chạy bên trong nữa nè. Đúng rồi, nó sập nè các bạn, có còn cây nào đứng đâu. Quá trời, đẹp quá. Đầu này là nó sát gạt hết trơn luôn. Bó tay thiệt. Cây 60 chạy chổng nè các bạn. Ôi sao quá vậy. Cây 60 đang chạy. 60 chạy ngon lắm các bạn ơi. Cây 60 này chưa có làm lại gì hết á. Chưa có binh luôn. Nãy mình có quay thử á, các bạn có quay xem mà. Nó dần chân rồi còn anh thinh luôn. Đã lắm. Chạy gần lỗ vuông các bạn ơi. Rồi chiếc 70 ở đây thì đang dính vô cái miếng đất sập. Quá trời sập luôn. Sập gì mà không có miếng chỗ đứng luôn. Có chỗ đó được hai ba chỗ đứng đó. Ngoài ra đây là sập sát luôn các bạn. Mà thấy chạy cũng khỏe quá các bạn ơi. Thì xế chạy cũng kỹ nha. Cái này xế chạy cũng giỏi lắm á. Thấy không có sót lúa gì đâu. Đó các bạn thấy lúa sập chưa. Sập cỡ đó đó. Hốt cái mê không các bạn?
này nhờ là để cái đít đó đỡ bụi đó các bạn ha, không có đít này bụi chịu không nổi đâu, mà cũng có chỗ người ta không cho để cái đít đó các bạn ơi, để đít đó là cho nó chảy gom còn ta dễ đốt đó. Rồi bây giờ có mấy ông mua gom á thì mấy ông kêu chỉnh cái đít đó lại cho nằm trên ấy đằng ông dễ hút gom, biết là đủ thứ luôn á các bạn. Mà nhờ cô các bạn ơi, lỡ quá luôn, cái này mà không cô cái tiêu hết. Tính ra năm nay ông trời ổng hạn cỡ này cũng đỡ cho nông dân mình nha, ổng mà mưa sớm thì mấy dòng lúa này tiêu hết à. Quá trời sập luôn mà. Rồi tiếp tục qua miếng bên đây. Rồi nửa miếng bên đây nó cũng sập vậy luôn đó các bạn ơi. Sập nè các bạn thấy không? Sập mà làm như chỗ đó hơi mềm á các bạn. Ồ, để bình thường. Thổi rồi, qua khỏi rồi. Quá trời quá. Sập gì mà sập cái ghê. Sập mà mình đứng bên đây mình quay chỗ thấy cái hàm được rồi các bạn biết rồi đó, chỗ tôi bỏ luôn.